Hello, xin chào các bạn. Các bạn đã vô tình xem clip của mình. Thì cũng một thời gian khá dài mình không có đăng cái clip gì hết. Lý do là tại mình lười. Rồi, đó là lý do cơ bản nhất. Thì hôm bữa mình đậu cái led cho bàn phím Arco của mình xong. Nhưng mà do lúc đầu mình cũng không có nghĩ tới cái việc là mình sẽ quay clip lại để đăng lên YouTube. Nên mình đã bỏ qua cái giai đoạn khúc mà mình gỡ cái bàn phím ra. Bây giờ mình sẽ quay cái khúc mà mình gỡ bàn phím để mình chèn vào cái đoạn ban đầu nhé. Các bạn thông cảm vì nó không có được giống trình tự như ban đầu. Thì đầu tiên thì mình phải gỡ bàn phím ra. Bàn phím thì nó gỡ cũng không khó đâu các bạn. Đầu tiên mình sẽ rút cái dây của Type-C. Rồi, bàn phím của mình là Arco 3087V2. Cái này bản Midnight nha. Thì muốn gỡ được thì mình phải gỡ được cái nắp này ra trước. Cái nắp ở phía trước ngay chỗ ốp lên nè. Thường mấy cái này đồ điện tử nó sẽ dùng mấy cái lẫy á, nên các bạn chỉ cần một cái vít dẹp lại lên đó. Ừ. Đó, nó lên rồi nè. Đó, được một bên mấy đó nó có mấy cái lẫy giống như vậy nè. Cái khe lẫy thì mình cứ cái dẹp mình trà qua một cái, mình hơi nại lên xíu là ra. Ok, được bên nè, ở đây cũng vậy. Rồi, đó là cái nắp phía trước. Rồi phía sau nó cũng tương tự như vậy, nại lên. Rồi, ok. Đó các bạn, không? Đây cái nắp phía trước của nó. Tất cả đều dùng ngàm hết. Cái nắp thường nó sẽ không có một cái ốc vít nào hết. Rồi, sau đó chúng ta sẽ nhìn vô, chúng ta sẽ thấy được nó có hai con vít nè. Hai con vít ở đây con, đây con. Rồi mình gỡ vít này ra. Gỡ vít này thì mình tùy vào cái đầu vít như thế nào. Thường cái này là vít như của mình là vít hình ba ken. Đây, cái túi mình đây, hai con. Đó. Nhưng mà trước khi mình gỡ cái nắp này ra thì mình phải gỡ mấy keycap này ra trước. Sau khi mà mình gỡ keycap á thì mình sẽ gỡ cái phần bản mạch ra. Thì ở phần bản mạch nó sẽ nối với lại phía dưới bằng một cái cọng dây cáp. Đây, cọng dây cáp này nè. Thì các bạn cố gắng gỡ nhẹ nhàng để hư nha. Cái này mà hư là mất công lắm á. Rồi thì ở trên cái phím Arco á, cái switch nó sẽ có một cái chỗ để mình gắn được cái led giống như mình nè. Cái led mình dùng đó là led tròn nhỏ 3mm. Thì cái led này sẽ có hai cái chân, một chân dài chân ngắn. Cái chân dài là cực dương và chân ngắn là cực âm. Các bạn nhớ chú ý nha, cắm sai nó không cháy đâu. Sau khi chấm xong hết thì mình sẽ hàn lại. Ở một số clip mình thấy trên mạng các bạn hướng dẫn á, là mình không cần phải gỡ cái mạch ra giống vậy đâu, mà các bạn gỡ cái keycap ra, xong cắt cái chân vừa đủ, cắm trực tiếp vào trong keycap luôn, rồi đẩy keycap lại. Nhưng mà tại mình thích nó sự ổn định thì mình sẽ hàn thì nó sẽ chắc chắn hơn. Nếu mà các bạn cắm mà không có hàn á, nhiều khi là mình bấm nút, mình nhấn phím là nó tắt luôn. Nên mình không thích như vậy thì mình hàn luôn. Với lại một điều nữa là cái bàn phím của mình á, xài được 2 năm rưỡi rồi mà nó cũng chưa hư nữa. Hết bảo hành rồi nên thôi,
cứ lấy ra phá thôi. Cái bàn phím của mình này cũng loại Midnight mà, Anko Midnight, thì hồi đó mình mua có 890.000, mà xài 2 năm rưỡi là đối với một đứa mà xài bàn phím cơ như mình á là nó đã quá đủ. Nếu mà nó hư cũng chắc cũng không sao, nên mình cứ lấy mình độ lại thôi. Sau khi độ thì mình sẽ có được một cái niềm vui khác, nó sẽ duy trì niềm vui để mình sử dụng tiếp một thời gian nữa.
Sau khi gắn hết tất cả keycap, đóng nắp lại thì chúng ta hoàn thành xong. Mình đã sử dụng được cái bàn phím này được 4 tháng rồi, bây giờ mình mới đăng cái clip á, nên về cái độ bền hay là mấy cái gì nó vẫn ok hết nha. Ok, clip mình hết rồi, bye bye các bạn nha.